RC. Fermeture des portes. Ouverture des portes. Fermeture des portes. Đi ra cái đó đó. Đi đâu cứ lượn lại quay kia. Đói rồi fail. The Association first time. Giống rồi. Chiếm hết tôi cũng hiểu. Ôi, cái mùi mãi này đẹp quá. Cái kiểu nó ngon á, cái kiểu đậm phách. Đúng rồi. Rất phục rồi. Cái bình này hơi stupid. Khó lắm á. Ủa, sao bán ngót được hay vậy? Kéo ngót nè. Nó không có bị tuôn ra như bé. Aí expliquei, fiz curso de arte cabeleira, fiz o bagulho tudo. Falei, mano, faz arte, faz jogo na sua mão. Eu quero, tipo, essa ideia, óbvio que eu
À, cái đó là cồn nè. Bác muốn cồn. Nó có mê sparkling. Tôi sẽ lấy cái đó. Nó có trà từ chữ cách. Trời ơi, tính nói. Mà nó cũng cho nhiều cá thì đó bà. So với cái phần nó có dư dư. Đế quốc lâu hơn là Hà Lan. Hà Lan nó mới kiếm tiền về sau rồi. Cho quay cái này cả. Nhiều bên rồi. Rồi.
Ah bah oui, oui, c'est ça le nom. Minum kan dulu. Chicken liver, mushroom,